Sau khi thương thế của Lục Thàng lành lại, Minh Thư lại tiếp tục tới cửa hàng làm việc dưới sự đồng ý của chàng. 17 năm trước, Liễu Uyển Nhi được Liễu gia nhận nuôi, nàng bị vứt bỏ trước cửa y quán, trên người chỉ mang theo khóa trường mệnh và một chiếc khăn tay. Sau khi vợ chồng Liễu gia qua đời, Liễu Uyển Nhi tới tìm Minh Thư, cầu nàng giúp đỡ tìm kiếm cha mẹ. Thời gian đã trôi qua gần 20 năm, Minh Thư cũng không ôm hy vọng nhiều, nhưng vì thương tiếc Liễu Uyển Nhi nên bằng lòng giúp đỡ. Sau nhiều lần thăm hỏi, chỉ có Hứa Thị mơ hồ nhận ra chủ nhân của chiếc khăn tay, người đó chính là công bộ thượng thư phu nhân, mẹ của Lư Tam Nương. Lư Tam Nương 17 năm trước từng bị mẹ Mìn bắt cóc, sau đó nửa năm mẹ Mìn bị bắt, Lư Tam Nương cũng được tìm về. Minh Thư nghi ngờ đứa trẻ đã bị tráo đổi, nàng tới Khai Phong phủ tìm hồ sơ vụ án và được ứng tầm giúp đỡ tra án. 17 năm trước, Bành Khánh cùng thê tử và muội muội chuyên môn dụ dỗ bắt cóc trẻ em, quan phủ truy lùng theo dõi suốt nửa năm mới bắt được bọn chúng. Vì chưa thể tìm được người mua nên Lư Tam Nương được bọn chúng giữ lại, quan phủ tìm được nàng, trả về Lư phủ. Năm đó, Lư Quảng Xuân vẫn chỉ là bình thường quan lại, sau khi Phùng Thị sinh hạ Lư Tam Nương, chỉ thuê một bà vú để chăm sóc. Vì nàng hay khóc nháo, bà vú thường ôm nàng ra phố du ngủ, biết được điều đấy, Bành Khánh liền theo dõi, đẩy ngã bà vú, cướp đi Lư Tam Nương. Lư gia lập tức sai người báo quan, mấy tháng trời không ngừng tìm kiếm, khi Lư gia gần như lâm vào tuyệt vọng thì Bành Khánh bị bắt. Phùng Thị liền mang theo bà vú tới nhận người, lúc này mới tìm về Lư Tam Nương, Lư Thụy San. Trẻ con khuôn mặt mấy tháng liền có biến hóa, Phùng Thị cũng không nhận ra con mình, người đứng ra xác nhận là bà vú. Minh Thư cùng ứng tầm tìm gặp thê tử của Bành Khánh là Thái Thị và muội muội của hắn, Bành Thị. Nàng bắt lấy con trai của Bành Thị, ép hỏi bà ta về sự việc của Lư Tam Nương. Năm đó, Thành Thị vừa khéo sinh hạ một nữ nhi. Sau khi Bành Khánh bị bắt, biết mình cũng không thể thoát tội, bà ta hoán đổi hai đứa trẻ. Con của Thái Thị được đưa về Lư gia, trở thành thiên kim công bộ thượng thư. Đứa trẻ còn lại bị Thái Thị lén giấu đi, không rõ tung tích. Ngụy Trác điều một đoàn binh đi theo bảo vệ Lục Thảng, vì để thu phục lòng quân, thu làm mình dùng, chẳng quyết đấu cùng bọn họ. Vết thương trên vai lại nứt ra, khóe miệng rớm máu, khắp người toàn là thương. Minh Thư nhìn chàng bằng ánh mắt đầy lạnh lẽo, phong thủy thay phiên, trước đây là Minh Thư sợ chàng, còn bây giờ thì đổi lại, chàng sợ Minh Thư. Lục Thảng bị nàng mắng xối xả, Minh Thư còn ghé vào tay chàng và nói, ta sẽ không thích nam nhân bị hủy dung. Lục Thảng cảm thấy đây là trầm trọng uy hiếp. Sau hôm đó, Minh Thư giận dỗi không hề để ý đến chàng. Lục Thảng hỏi Ngụy Trác làm sao để dỗ dành nữ nhân. Nhưng đến bản thân ông còn không biết làm thế nào để dỗ dành Tằng Thị, thì làm sao có thể quân sư cho chàng. Lục Thảng tới tặng hoa xin lỗi Minh Thư, chàng còn nói, đại tiểu thư có bằng lòng tha thứ cho Lục Thảng hay không? Ứng Tầm và Minh Thư đều há hốc mồm kinh ngạc, đây chắc chắn không phải là Khai Phong phủ mặt lạnh Trạng Nguyên Lang. Minh Thư cùng Ứng Tầm tiếp tục ép hỏi bà vú, hóa ra lúc đó bà ta đánh mất Lư Tam Nương. Nhiều ngày tìm kiếm trong vô vọng, Lư gia liền phát tiết lửa giận lên người bà, muốn bà chịu trách nhiệm. Điền Thị chỉ là bình dân áo vải, có thể lấy cái gì để bồi thường cho Lư gia? Bà sống trong hoảng sợ bất an, sợ Lư gia tới truy cứu trách nhiệm. May mắn thay, quan phủ bắt được Bành Khánh. Ôm hy vọng cuối cùng, Phùng Thị mang theo bà vú tới nhận lại con. Vì quá bận rộn nên lúc Lư Tam Nương được sinh ra, Phùng Thị không thể tự mình chăm sóc, toàn quyền giao cho bà vú xử lý. Bà không thể nhận ra con mình, chỉ có thể trông cậy vào Điền Thị. Nhưng trong số những đứa trẻ đó lại không có Lư Tam Nương. Sợ Lư gia trách phạt, Điền Thị liền nghe theo lời chỉ dẫn của Thái Thị, nhận đứa con của bà ta về Lư gia. Nhưng tung tích đứa con thật sự của Phùng Thị lại bị Thái Thị che giấu. Minh Thư cần tìm cách lừa bà ta lộ ra. Hôm đó, Minh Thư mang theo lô trang sức mới, từ giao hàng mẫu cho chân ra, nhưng lại bị Lư Tam Nương và chân đại tiểu thư chặn đường, nhục mạ. Bọn họ còn cố tình đạp vỡ đống trang sức. Lư Tam Nương vốn ghi hận nàng từ sự việc lần trước, còn chân đại tiểu thư lại vì ghen ghét Thanh Chiểu ái mộ Minh Thư. Minh Thư đang muốn yêu cầu bồi thường thì lại nhận được tin Thái Thị đã chết. Bà ta lại chết ở nhà của Liễu Uyển Nhi. Theo như lời Uyển Nhi kể lại, nàng ta bị Thái Thị đánh ngất, giam cầm. Sau khi nàng trộm cắt đứt dây thừng thì hai người vật lộn đánh nhau. Thái Thị đánh rơi giá nến, sau đó tiếp tục giằng co, hòng vây khốn Uyển Nhi trong ánh lửa.
Uyển Nhi đẩy ngã bà ta chạy thoát, nhưng vì hít phải quá nhiều khói mà hôn mê bất tỉnh. Liễu Uyển Nhi cái gáy có thương tích, tay chân cũng có dấu vết bị trói, trên người cũng có nhiều dấu vết vật lộn. Ngộ tác khám nghiệm ra nguyên nhân chết của Thái Thị là do bị thiêu. Tất cả dấu vết tại hiện trường đều khớp với lời khai của Liễu Uyển Nhi. Uyển Nhi còn nghe được bà ta thừa nhận nàng là đứa trẻ mất tích, vụ án gần như được sáng tỏ. Lục Thàng thẩm án, bắt đi Lư Tam Nương, giao Uyển Nhi lại cho Lư gia. Ngỡ rằng mọi chuyện sẽ kết thúc kể từ đó, nhưng sau khi suy nghĩ lại, Minh Thư cảm thấy mọi chuyện xảy ra quá mức trùng hợp như đã được sắp đặt trước, nhất là cái chết tại Liễu gia của Thái Thị. Thái Thị chết lại là minh chứng cho thân phận của Uyển Nhi, nhưng cũng không khác nào chết vô đối chứng. Khi Thái Thị tráo đổi hai đứa trẻ, vứt bỏ đứa con của Lư gia, thì tại sao khóa trường mệnh và khăn tay lại còn ở trên người Uyển Nhi? Nàng phái người đi tìm Bành Thị, nhưng mẹ con bà ta đã trốn đi ngay sau buổi xét xử, không tìm thấy tung tích. Uyển Nhi thực sự có vấn đề, mục đích tiến vào Lư gia của nàng ta là gì? Tào Hải trở về kinh thỉnh tội, hắn ta không thể hoàn thành nhiệm vụ áp giải Cao Sĩ Tân vào kinh. Cao Sĩ Tân đã sợ tội tự sát. Trước khi chết, hắn có để lại thư tuyệt mệnh, kể rõ sự việc, ôm hết tội lỗi về mình. Giản gia giàu có nhất một vùng, bao nhiêu người mơ ước ganh tị, nhưng Giản Kim Hải lại chỉ làm ăn buôn bán sạch sẽ, không chịu thông đồng cùng Cao Sĩ Tân, hắn muốn bắt lỗi cũng không tìm được cái cớ. Cho tới khi Giản lão gia nạp Chu Thị làm thiếp. Sau nhiều lần gặp gỡ, Chu Thị gian díu cùng Cao Sĩ Tân. Giản lão gia không có con trai, Cao Sĩ Tân liền nghĩ kế, dùng đứa con của mình và Chu Thị để cướp đoạt gia sản của Giản gia. Nhưng không nghĩ tới, Giản lão gia chỉ thật lòng yêu thương con gái, đứa con của hắn và Chu Thị cũng chỉ là đá cây chân cho Giản Minh Thư. Miếng ăn từ bên miệng lại rớt, Cao Sĩ Tân liền bày mưu đặt kế, giả danh trộm cướp để diệt môn Giản gia. Cao Sĩ Tân thông đồng cùng Sơn Phỉ, nửa đêm thả bọn chúng vào thành, giết người cướp của. Đêm đó, hắn hẹn Chu Thị tới chùa Vân Hoa để hẹn hò, nhưng không nghĩ tới, Minh Thư lại lén lút theo dõi, nghe được cuộc nói chuyện giữa hai người. Sau khi phát hiện, hắn sai người đuổi theo diệt khẩu. Chu Thị nổi lên tranh chấp về phân chia tài sản với Cao Sĩ Tân, lại sợ hắn diệt khẩu nên lặng lẽ trốn đi. Sau đó bà ta bị người của Lục Thàng tìm được, áp giải hồi kinh. Cao Sĩ Tân nghe đến tin tức, liền phái người giết Chu Thị, Lục Thàng cùng Minh Thư. Không ngờ tới, người của hắn lại bị cấm vệ quân bắt được cung khai ra hắn. Hắn biết nếu hồi kinh sẽ khó bảo toàn tính mạng, liền tự sát tạ tội, tránh tai họa cho thân nhân. Nhưng mà, Cao Sĩ Tân vẫn chưa đề cập tới tung tích gia sản của Giản gia, và tại sao hắn lại biết Minh Thư đang ở kinh thành. Chu Thị lại bị người cướp đi mà không phải bị giết. Sau khi được Lục Văn Hãn tiết lộ, Chu Thị đang ở trong tay Dự Vương, Lục Thàng đem theo người lèn vào tìm kiếm, nhưng lại lọt vào bẫy, chàng chạm mặt Đường Ly. Đường Ly từ khi vứt bỏ Tạ Hy thì nhanh chóng đầu quân cho Dự Vương, nửa làm thiếp thị, nửa làm phụ tá. Đường Ly dùng Chu Thị uy hiếp Lục Thàng, nàng ta muốn chàng đầu quân cho Dự Vương. Nàng ta nói cho chàng biết hung thủ đã ở rất gần Minh Thư. Sau khi gặp được Đường Ly, tinh thần Lục Thàng luôn căng chặt, chàng luôn lo sợ có người bất ngờ ám sát Minh Thư. Minh Thư lại tiếp tục điều tra về Liễu gia. Liễu gia vợ chồng đã qua đời vì dịch bệnh. Uyển Nhi vì thân thể nhiều bệnh tật, sống ru rú trong nhà, hàng xóm không một ai biết mặt. Sau khi Liễu gia vợ chồng chết, nàng ta lại dính dịch bệnh, bị đưa về cách ly. Sổ ghi chép của trạm cách ly lại bị người thay đổi. Chân chính Liễu Uyển Nhi khả năng cao đã chết. Cha mẹ nàng ta đã qua đời, hàng xóm cũng nhận không ra nàng, giả trang thành Liễu Uyển Nhi là việc quá dễ dàng. Liễu Uyển Nhi trở về Lư phủ, nàng ta dùng mọi cách thu phục lòng người. Mới chỉ vỏn vẹn mấy ngày, nàng ta đã trở thành hình mẫu lý tưởng của khuê tú, ôn nhu huyền thục, biết cách làm người. Nhờ vào sự ủng hộ của Lư gia, Liễu Uyển Nhi dự định mở lều phát cháo, kêu gọi quý nữ quyên góp trong pháp hội Vu Lan. Tào Hải sau khi vào kinh thì ở lại Ngụy phủ, sau lễ Vu Lan hắn mới trở về Giang Ninh. Mỗi lần gặp mặt, Minh Thư và hắn cũng nói chuyện vài câu. Tam hoàng tử bất ngờ thình chỉ, xin được bước lên thiền đài ở pháp hội Vu Lan. Lục Thàng cũng sẽ đi theo phụ tá. Trước ngày lễ Vu Lan, Lục Thàng trở về gặp Minh Thư, giao cho nàng chìa khóa, cất giấu hồ sơ Giản gia.
3 ngày sau chính là ước hẹn 1 tháng, Minh Thư có thể biết được bí mật mà lâu nay chàng che giấu. Chàng không còn đường lui, lúc này đây, chàng sẽ vì nàng mà bất chấp tất cả. Minh Thư cảm thấy Lục Thảng có chuyện giấu mình, thái độ của chàng rất khác lạ, nhưng chưa kịp đề ra nghi vấn, nàng đã bị cái hôn của chàng làm cho ngây ngốc. Lục Thảng gửi gắm Tằng Thị cho Ngụy Trác chăm sóc, nếu chàng gặp nguy hiểm, ít nhất còn có người bảo vệ cho mẹ mình. Sau khi Lục Thảng rời đi, Minh Thư nhận được tin tức mẹ con Bành Thị đã được tìm thấy. Sau khi tra hỏi, xác thực Liễu Uyển Nhi là giả, bọn họ bị người mua chuộc làm giả lời khai để lừa Minh Thư, lợi dụng nàng chứng thực thân phận của Uyển Nhi để đưa về Lư gia. Mà kẻ đứng sau tất cả lại là Đường Ly lại là tay chân của Dự Vương. Vu Lan pháp hội từ công bộ đốc kiến, Lư Tắc Tân là công bộ thượng thư, Uyển Nhi lại dựng lều phát cháo. Trước lễ Vu Lan 4 ngày, Tam hoàng tử lại đột nhiên quyết định chủ trì pháp hội, bước lên thiền đài. Chẳng lẽ mục đích của bọn họ là muốn ra tay với Tam hoàng tử? Minh Thư vốn dĩ muốn tới chùa Đại Tướng Quốc, nhưng giữa đường lại chuyển hướng chạy về Lục gia để gặp Lục Văn Hãn. Tào Hải đi theo hộ tống nàng. Lục Văn Hãn nói cho Minh Thư biết, Lư Tắc Tân từng đứng ra tố cáo Tô Sương Hoa tham ô tiền cứu trợ lũ lụt. Sau đó Tô gia bị xét nhà lưu đày, Tô Đường Ly được Tùng Linh thư viện cứu. Lư Tắc Tân lại nhờ đó leo lên chức công bộ thượng thư. Hóa ra cái đích của Đường Ly là trả thù Lư gia, hãm hại Tam hoàng tử, phò trợ Dự Vương. Minh Thư nhanh chóng cùng Tào Hải tới pháp hội, xung quanh chùa nghi ngút hương khói, khách hành hương ùn ùn không dứt. Thêm vào đó là đoàn người kéo nhau tới nhận cháo của Lư gia, tối hôm đó lại có lễ hội thả đèn khổng minh. Trong danh sách tham gia dựng lều phát cháo, quyên góp làm pháp sự, có 1/3 người tham gia có liên quan tới vụ án của Tô Sương Hoa. Đường Ly muốn đuổi tận giết tuyệt. Ứng Tầm lập tức mang theo người truy bắt Liễu Uyển Nhi. Minh Thư khắp nơi tìm kiếm Đường Ly. Sau khi gặp được Đường Ly, nàng ta nói Lục Thảng vì muốn bắt được Chu Thị đã thay Dự Vương làm việc. Chính Lục Thảng là người đã lừa Tam hoàng tử lên thiền đài, trúng phục kích của bọn chúng. Minh Thư đoán quả không sai, Liễu Uyển Nhi là người dụ dỗ các gia đình từng là thủ phạm tố cáo Tô Sương Hoa tham gia quyên góp. Bọn họ đã trúng thuốc mê, bị vây trong thiện phòng. Khi pháp hội thả đèn chứng minh, Đường Ly sẽ nghĩ cách bắn rơi đèn, tạo ra hỏa hoạn thiêu hủy thiện phòng. Thấy kế hoạch của mình bị Minh Thư vạch trần, chó cùng rất dậu, Đường Ly tung mồi lửa, muốn phóng hỏa thiện phòng, xung quanh đã bị nàng ta tẩm sẵn dầu đốt. Trong lúc nguy cấp, Tạ Hy lao ra ôm lấy Đường Ly. Hắn dùng dao giết Đường Ly rồi tự sát. Minh Thư vội vàng đi tìm Lục Thảng, nhưng lại phát hiện ra Lục Thảng giả trang thành Tam hoàng tử thay hắn lên thiền đài. Chàng lừa Đường Ly để tìm được tung tích Chu Thị. Lục Thảng ngồi trên đài cao, nhận được tín hiệu đã bắt được Chu Thị, chàng thở phào nhẹ nhõm. Có Chu Thị trong tay sẽ tìm được hung thủ chân chính sát hại Giản gia. Nghi thức cuối cùng đã kết thúc, đến lượt chàng phải bước lên thiền đài. Nếu Dự Vương muốn ám hại Tam hoàng tử, chắc chắn thiền đài có vấn đề. Minh Thư trơ mắt nhìn Lục Thảng bước lên thiền đài. Nàng nhân lúc mọi người không chú ý, bò lên thiền đài bốc cháy, từ từ sụp đổ. Lục Thảng vội ôm lấy nàng, hai người từ trên đài cao cùng nhau rơi xuống. Minh Thư ngất đi trong vòng tay của chàng. Đại tướng quốc thiền đài bốc cháy, pháp hội lễ Vu Lan xảy ra nhiễu loạn. Cấm vệ quân Ngụy Trác, chùa Đại tướng quốc, công bộ, thậm chí cả Tam hoàng tử, tất cả đều khó thoát khỏi lửa giận của thánh nhân. Chu Thị lại bị bắn chết, một mũi tên xuyên tim, chứng tỏ hung thủ đã ẩn nấp bên cạnh, theo dõi hành động của họ từ lâu. Cái chết của bà ta cũng chứng minh hung thủ sát hại Giản gia không chỉ là Cao Sĩ Tân. Minh Thư đã nhớ lại tất cả, nàng cầm dao tự rạch tay mình, có những giấc mộng cần dùng đau đớn để đánh thức. Minh Thư như cũ cảm thấy mình đang nằm mơ, chỉ cần tỉnh lại, nàng liền có thể nhìn thấy người trai yêu quý của nàng. Lục Thảng điên cuồng xông tới, đoạt lấy dao ném đi. Chàng không thể bình tĩnh, chàng tặng dao cho nàng là để tự vệ, chứ không phải để nàng tự làm mình bị thương. Minh Thư cũng không muốn chết, thù diệt môn chưa báo, nàng không có tư cách để chết. Lục Thảng chỉ có thể ôm nàng vào lòng, Minh Thư khóc không thành tiếng. Để bình ổn lửa giận của thánh nhân, Ngụy Trác cùng Tam hoàng tử lệnh cho cấm vệ quân truy tra nguyên nhân thiền đài bốc cháy. Đường Ly đã chết, Uyển Nhi bị bọn họ bắt giữ thẩm vấn.
Sau khi bình tĩnh hơn, Minh Thư yêu cầu Lục Thảng cho nàng xem hồ sơ vụ án Giản Gia. Nàng chỉ trầm mặc cự tuyệt sự quan tâm của chàng, không gọi chàng là ca ca hay Lục Thảng, nàng gọi chàng là Thiếu Doãn đại nhân. Khoảng cách giữa bọn họ dường như cách cả một lệch trời. Minh Thư cầm lấy hồ sơ ghi chép của Ngộ Tác, cái tên đầu tiên là phụ thân của nàng. Tất cả 37 mạng người của Giản Gia đều bị hung thủ dùng dao đâm chết, xác hủy thành tro. Người gian díu với Chu Thị xác thật là Cao Sĩ Tân. Minh Thư cũng nghe được bọn chúng âm mưu chiếm gia sản của Giản Gia. Minh Thư cùng Lục Thảng tới chùa Đại Trấn Quốc. Minh Thư là người cuối cùng gặp Đường Ly. Nàng cũng là người biết rõ kế hoạch của bọn chúng nên cần thiết phải giao đãi. Trên đường đi, nàng lại gặp Tào Hải. Sau khi biết nàng đã khôi phục trí nhớ, hắn hỏi nàng có nhớ điều gì liên quan tới hung thủ không. Minh Thư khẳng định hung thủ là Cao Sĩ Tân. Sự kiên quyết của nàng khiến Lục Thảng càng thêm nghi vấn. Sau khi thẩm vấn Liễu Uyển Nhi, nàng ta khai ra tất cả mọi việc đều là Đường Ly dẫn dắt. Đường Ly ngầm qua lại với Dự Vương, nhưng mối quan hệ lại ít ai biết đến, khó có thể chứng minh người đứng sau mọi việc là Dự Vương. Theo như lời khai của nàng ta, bọn họ đã động tay chân lên thiền đài, khiến thiền đài sụp đổ, nhưng lại không hề có ý định phóng hỏa thiền đài. Vậy tại sao thiền đài lại bốc cháy? Thánh nhân ban chỉ phế chức quan của Lục Thảng vì tội giả trang thành hoàng tử, bước lên thiền đài, khinh nhờn thần minh. Giản Gia có ơn với chàng, nhưng những gì mắc nợ, chàng đã trả hết, chàng không nợ Giản Gia điều gì. Ngược lại, người mắc nợ là nàng, cả đời này nàng cũng không thể nào trả hết. Mạng sống của chàng, quan chức tiền đồ, sở hữu hết thảy, toàn bộ đều cho nàng. Nàng biết chàng giúp nàng là vì yêu nàng, nhưng tình cảm này nàng chịu không nổi. Minh Thư đóng cửa hàng, chia đều tiền lãi làm 3 phần, nàng trả lại 2 phần cho Thục Quân và Văn An, gặp mặt họ lần cuối, xem như bữa tiệc chia ly. Thân phận của nàng được loan truyền ở Mỹ trên phố, nàng chỉ là bé gái mồ côi, nhưng hai người bạn của nàng lại không quan tâm điều đó. Dù cho họ không biết Minh Thư muốn làm gì, họ vẫn ủng hộ Minh Thư. Tính cả số tiền Thục Quân và Văn An đưa cho nàng, thì nàng cầm trong tay 3.000 lượng bạc. Trước đây đối với nàng không là gì, thì bây giờ lại là tất cả tài sản mà nàng có thể gom góp được. Nàng cũng đã tìm thấy chân chính Lư Tam Nương, nàng đã sớm gả chồng sinh con, cuộc sống viên mãn hạnh phúc. Phùng Thị lựa chọn âm thầm chiếu cố Lư Tam Nương, bà không muốn đưa nàng về Lư gia sẽ chỉ lợi dụng nàng. Dự Vương giàu hoạt như hồ ly, Lục Thảng và Tam Hoàng tử chưa đủ trình độ để giao đấu với hắn. Sau khi chùa Đại Tướng Quốc phát sinh biến cố, Dự Vương nhanh chóng tiến cung, dầm mưa dãi nắng, quỳ trước tẩm điện của thánh nhân một ngày một đêm. Hắn dùng khổ nhục kế, giả vờ ngất xỉu, giành được sự đồng tình của thánh nhân. Thiền đài sụp đổ, dù không có chứng cứ, thánh nhân vốn đã sinh lòng nghi ngờ, nhưng Dự Vương lại dùng khổ nhục kế, mục đích đẩy hết tội lỗi cho Đường Ly. Đường Ly lại đã chết vô đối chứng. Tam Hoàng tử cùng Lục Thảng vì hợp mưu thay mận đổi đào, khinh nhường thần linh, có tội khi quân. 3 người đều bị trách phạt, Dự Vương bị cấm túc 1 năm, Tam Hoàng tử tới Hoàng Lăng chép kinh, chịu phạt trong vòng 3 tháng. Lục Thảng thì bị cách chức điều tra. Minh Thư muốn nhận Tăng Thị làm nghĩa mẫu, nhưng Lục Thảng một mực không đồng ý. Nếu nàng nhận Tăng Thị làm nghĩa mẫu thì chàng sẽ trở thành nghĩa huynh, hai người kiếp này sẽ chỉ là huynh muội. Lục Thảng ngăn cản nàng không được, chàng liền thừa nhận kiếp này muốn cưới nàng làm thê tử, chỉ yêu một mình nàng. Nhưng nàng kiên quyết từ chối, chính chàng là người đã từ chối nàng khi còn ở Giang Ninh. Chính chàng là người muốn giả làm huynh muội để ngăn cản nàng phát sinh tình cảm. Hiện giờ người lì lợm la liếm lại cũng chính là chàng. Minh Thư cần thiết phải chấm dứt sạch sẽ, nàng cần phải trở về Giang Ninh. Con đường của nàng vốn đã không có lối thoát, nàng đã hại hai mẹ con họ tới bước đường này, nàng không thể kéo bọn họ lún sâu thêm được nữa. Lục Thảng đoán được Minh Thư trở về Giang Ninh là để báo thù. Đêm bị hại ở chùa Vân Hoa, nàng chắc chắn đã nghe được tên của hung thủ. Chàng đoán ra người đó là Tào Hải. Khi chàng âm thầm điều tra Chu Thị, ngay cả Ngụy Thúc đều không rõ ràng lắm, vậy mà hung thủ lại biết được kế hoạch của chàng, ra tay sát hại Chu Thị, chứng tỏ hắn đã theo dõi chàng một thời gian rất dài. Người này có thể ẩn nấp ở bên người bọn họ, địa vị chắc chắn sẽ không thấp. Khi chàng bước lên thiền đài, Tào Hải là người đứng trên gác mái bên trái thiền đài. Chàng đã quan sát qua, đứng từ nơi đó, có thể thấy rõ thiền đài, ra tay phóng hỏa thiền đài.
Minh Thư ngày ngày đều có người đi theo bảo vệ, hắn rất khó ra tay ám sát. Khi thấy nàng bò lên thiền đài, hắn biết cơ hội diệt khẩu đã tới. Trước và sau khi Minh Thư khôi phục ký ức, hắn 5 lần 7 lượt kể chuyện về Giang Ninh để thử nàng. Rồi cả cái chết của Cao Sĩ Tân, hắn ta thắt cổ tự vẫn trên đường hồi kinh, mà Tào Hải lại là người chịu trách nhiệm áp tải hắn. Bao vây tiêu diệt đám sơn phỉ giết hại Giản Gia chính là Giang Ninh xương quân, mà Tào Hải lại là người trực tiếp chỉ huy. Tất cả sự việc đều liên quan tới Tào Hải. Cao Sĩ Tân chỉ là Giang Ninh thông phán, hắn chỉ là một giới quan văn, không có khả năng tự nuôi binh, rõ ràng là có người cấu kết với hắn. Mà Tư Binh lại rất dễ giả trang thành sơn phỉ. Nếu một cái khác hung thủ là Tào Hải, mọi nghi vấn đều trở nên thuyết phục. Giản Gia gặp nạn, Cao Sĩ Tân có thể thay thế vị trí của Giang Ninh chi phủ. Tào Hải lại cần gia sản của Giản Gia để nuôi quân. Bọn chúng âm thầm cấu kết, Chu Thị chính là kẻ phản bội Giản Gia. Dự Vương không muốn Tam Hoàng tử lật lại bản án Giản Gia, đạt được sự coi trọng của thánh nhân. Chính hắn là kẻ đã tiết lộ thân phận của Minh Thư cho Cao Sĩ Tân. Nhưng bọn họ đoán được hung thủ lại như thế nào, tất cả nhân chứng quan trọng đều đã chết. Lời chứng của Minh Thư không đủ thuyết phục, nếu lộ ra sẽ khó tránh khỏi rút dây động rừng. Nàng đương nhiên không thể nói ra, không những thế, nàng còn phải bình tĩnh cười nói với kẻ thù. Mỗi lần đối mặt với Tào Hải, nàng hận không thể xả thịt lột da, ăn gan uống máu kẻ thù. Nhưng chỉ khi nào Tào Hải tin tưởng nàng khôi phục ký ức, tin tưởng nàng không nghe được tin tức liên quan tới hắn mới có thể tạm thời yên tâm, chân chính trở về Giang Ninh. Minh Thư nhìn Tằng Thị rồi lại nhìn Lục Thảng. Nàng tuyệt đối không thể để chàng cùng nàng về Giang Ninh. Lục Thảng sai người giam cầm Minh Thư, chàng không thể để Minh Thư rời đi một mình. Đợi chàng bàn giao lại công sự, sẽ tự mình đưa nàng về Giang Ninh. Minh Thư kính rượu vái lạy, cảm ơn sự giúp đỡ, yêu quý của mẹ con Lục Thảng. Nàng đưa chàng uống thuốc mê, rồi lặng lẽ rời đi cùng Đào Dị Khiêm. Lục Thảng trước khi lâm vào hôn mê, vẫn còn cố gắng cầu xin nàng, nhưng nàng chỉ nhìn hắn và nói lời xin lỗi. Sau khi rời đi kinh thành, Minh Thư không về Giang Ninh, nàng tới Lâm An, quê quán của Tào Hải. Nàng tìm gặp Triệu Đình Vân, nhờ áp tiêu, người này trước đây từng được nàng cứu giúp. Minh Thư dùng đá, giả làm 3 vạn lượng bạc, lừa Tiêu Xuân Lộc tới cướp. Nàng dụ dỗ hắn cùng nàng hợp tác, cướp giết Tào gia. Xong việc, nàng sẽ tiết lộ cho hắn kho vàng thực sự của Giản gia, trị giá lên tới 3 vạn lượng hoàng kim. Nhìn thấy ánh mắt tham lam của Tiêu Xuân Lộc, Minh Thư cười, nàng càng cười càng lớn. Báo thù sao? Đơn giản gậy ông đập lưng ông, ăn miếng trả miếng. Giản gia như thế nào gặp nạn, nàng liền muốn Tào Hải tự mình cảm nhận, nỗi đau như cắt da khoét thịt, sống không bằng chết. Lục Thảng từ Biện Kinh phóng ngựa như điên chạy về Giang Ninh, chàng mai phục ở gần nơi Giản gia được an táng. Nếu nàng trở về Giang Ninh, nhất định sẽ tới tế bái phụ thân. Nhưng chàng đã đợi suốt 7 ngày, chàng cho người canh gác ở nhiều nơi, nhưng cũng không tìm thấy nàng. Lục Thảng đứng ở hành lang, ngửa đầu nhìn về nơi xa, không trung chỉ có một vòng sáng trong minh nguyệt. Minh Thư, tên nàng chính là Minh Nguyệt, nàng nói nàng là Giản gia Tiểu Nguyệt Lượng, nhưng vầng trăng ấy lại cũng chiếu sáng cả lòng chàng. Chẳng lẽ chàng đã đoán sai, nàng không có tới Giang Ninh, nhưng nàng không tới Giang Ninh thì nàng có thể đi đâu được chứ? Chàng nhớ đến lần gặp mặt cuối cùng, trong mắt nàng chỉ toàn là đen tối, dáng vẻ của nàng có vẻ giống một phiên bản khác của Đường Ly. Nếu nàng là Đường Ly, nàng sẽ điên cuồng báo thù, giết hại tất cả những người liên quan tới cái chết của cha nàng. Nàng không về Giang Ninh, nàng tới Lâm An. Tào gia ở Lâm An rất có danh tiếng, không chỉ bởi vì Tào Hải, mà là vì Tào gia có Tào Lão Thái Thái. Tào Lão Thái Thái là nổi tiếng gần xa đại thiện nhân, rất thành kính lễ Phật. Lâm An Thành không ai không biết tới bà, tu sửa cầu đường, phát cháo tặng dược, quyên góp xây dựng học đường. Tất cả người nghèo ở Lâm An Thành và phụ cận thành trấn đều được bà giúp đỡ. Mặc dù Tào gia có dinh thự trong thành Lâm An, nhưng Lão Thái Thái chỉ thích căn nhà tranh ở ngoại ô thành. Lão Thái Thái đã 70 tuổi, sống trong căn nhà tranh, cuốc đất làm rau, sống hòa thuận yên vui cùng thôn xóm. Lão Thái Thái có 3 nhi tử, 1 nữ nhi, đều là bình thường nông dân, một chữ cắn đôi cũng không biết. Bà yêu thương nhất là đứa con út Tào Hải. Tào Hải từ nhỏ đã tổng quân, đầu óc rất lanh lợi, hắn liều chết đạt được chiến công, từng bước thăng quan tiến chức, trở thành Giang Ninh Xương Quân chỉ huy sứ. Cả nhà đều gà chó đắc đạo, xây nhà nạp nô, hưởng thụ cuộc sống giàu sang phú quý. Tất cả con cháu Tào gia đều ở chung một chỗ,
ngay cả thê thiếp của Tào Hải cũng sum họp tại Lâm An. Ai cũng khen lão thái thái là người có phúc khí, sinh được đứa con tài giỏi. Lão thái thái lại cảm thấy nhi tử ở trên chiến trường dính qua mạng người, ngày ngày thay hắn sao kinh niệm Phật. Tào Hải ở bên ngoài là tướng quân uy phong lẫm lẫm, nói một không hai, nhưng về nhà lại rất ngoan ngoãn hiếu thuận. Lão thái thái nếu sinh bệnh, gấp đến mấy hắn cũng trở về tự mình hầu hạ, cơm bưng nước rót. Nhưng cũng chính là một người như vậy, ra tay giết hại 37 người của Giản gia. Minh Thư giả trang thành một cô nương yếu đuối, mồ côi cha mẹ. Lão thái thái tuổi tác đã cao, trong một lần bị ngã, được Minh Thư cứu giúp. Từ đó hai người dần trở nên quen thuộc. Lão thái thái rất thích nàng, thương nàng sống một mình bơ vơ, bà liền nhận Minh Thư làm nghĩa nữ. Minh Thư tới Tào gia, nghiêm túc đếm. Tất cả Tào gia thân nhân, hạ nhân phó tỳ, tổng cộng 45 người. Sau nhiều ngày suy xét, Tiêu Xuân Lộc tới tìm nàng giao đãi. Hắn vốn dĩ đã căm hận Tào Hải lợi dụng bọn hắn, giết hại ca ca và thủ hạ của hắn. Đến tận bây giờ mà Giang Ninh Phủ vẫn còn treo bức họa truy nã của hắn. Sau khi kiếp sát Giản gia, hắn từ địa phận Giang Ninh trốn tới Lâm An. Trốn chui trốn lùi, không ngày nào được sống yên ổn, mà người hãm hại hắn đến bước đường này lại là Tào Hải. Thế người khác làm áo cưới quả thực không dễ chịu. Hắn và Minh Thư có chung một kẻ thù. Hơn nữa, chỉ cần giết Tào gia, hắn sẽ nhận được tài sản cách xù của Giản gia. Tào Hải có Giang Ninh xương quân, hắn đấu không lại, nhưng Tào gia thân nhược lão tàn, không cản nổi hắn. Tháng sau chính là lễ chúc thọ 70 tuổi của lão thái thái. Tào gia sẽ chuẩn bị thọ yến, Minh Thư sẽ ra tay trước khi Tào Hải trở về. Sau khi thương lượng xong, nàng trở về phòng và gặp được Lục Thàng. Chàng đã theo dõi nàng nhiều ngày và biết được kế hoạch của nàng. Nhưng chàng không ngăn cản, chàng tới để bồi nàng. Mặc kệ Minh Thư lạnh nhạt xua đuổi, chàng lao tới hôn nàng, nụ hôn đầy sự tức giận ủy khuất. Minh Thư thực sự thông minh, giản ra hồ sơ vụ án nàng xem hết sức cẩn thận, mỗi một chi tiết nàng đều nhớ rõ. Sau khi án phát, Tào Hải và Cao Sĩ Tân liên thủ diệt phỉ. Người biết chân tướng là thủ lĩnh Sơn Phỉ Tiêu Xuân Phát đã bị giết. Để tránh sự phát hiện của triều đình, tất cả tư binh của Tào Hải đều giả trang thành Sơn Phỉ do Tiêu Xuân Phát cầm đầu. Trong cuộc bao vây tiêu diệt Sơn Phỉ, em trai của Tiêu Xuân Phát là Tiêu Xuân Lộc thành công trốn thoát, rút về Lâm An. Tên của hắn bị Minh Thư nhớ kỹ, nàng nói dối để lừa hắn, Giản ra không hề có kho báu nào nữa. Minh Thư bị chàng vạch trần, nàng không muốn chàng thấy dáng vẻ hiện tại của chính mình. Chàng vẫn là chàng, anh tuấn tốt bụng Trạng Nguyên Lang, nhưng nàng không còn là ngây thơ trong sáng Giản Minh Thư. Thù hận giống như độc dược đang ăn mòn tâm trí của nàng. Tất cả đạo lý nàng đều hiểu, bởi vì hiểu mới khiến nàng càng thêm dày vò thống khổ. Rời đi Biện Kinh, đơn độc tới Lâm An vì nàng không muốn tiếp tục liên lụy đến chàng. Sau khi cùng Sơn Phỉ cấu kết diệt môn Tào gia, cho dù là Tào Hải có tội, nàng cũng không thể toàn thân mà lui. Nàng cũng không muốn sống nữa, con đường tới Cửu Tuyền, nàng đi một mình là đủ rồi, nàng không muốn chàng cùng đi chịu chết. Lục Thàng duỗi tay, ôm nàng vào lòng. Nàng muốn báo thù, ta giúp nàng muốn xuống địa ngục, ta bồi nàng. Hôm sau, Minh Thư hốt hoảng tỉnh lại trong vòng tay Lục Thàng. Nàng ghét bỏ chàng râu ria xồm xoàm, người dơ muốn chết, còn bò lên giường của nàng. Lục Thàng cười mê hoặc, vậy thì để chàng tắm rửa sạch sẽ, rồi lại bò lên. Minh Thư xấu hổ dậm dậm chân. Hôm đó, Minh Thư quyết định đổi ý. Lục Thàng nguyện ý liều mình giúp nàng, nhưng nàng lại không muốn kéo chàng vào địa ngục. Nàng sẽ từ bỏ Tào gia, nhưng sẽ không bao giờ buông tha Tào Hải. Trước đây, Lục Thàng rất muốn Minh Thư buông bỏ thù hận, chàng chỉ cảm thấy lòng đau như cắt. Chàng biết trước khi đưa ra quyết định này, nàng chắc chắn đã rất dễ dụa và thống khổ. Nàng thỏa hiệp không phải vì buông bỏ thù hận, mà bởi vì có thân nhân còn sống ràng buộc. Đối với nàng, chàng cũng rất quan trọng. Minh Thư nhón chân, nhắm mắt hôn chàng, cả hai trầm luân trong ngắn ngủi ngọt ngào. Lục Thàng đã phải rất vất vả mới có thể dừng lại đúng lúc. Chàng cầu hôn Minh Thư, nàng đồng ý sẽ gả cho chàng sau 3 năm hiếu kỳ. Chàng ôm chặt lấy nàng, đừng nói 3 năm, cả đời chàng cũng bằng lòng nguyện ý. Lục Thàng mang theo 8 người cùng tín vật của Ngụy Trác, nếu có nguy hiểm có thể tìm Lâm An Xương Quân hỗ trợ. Lâm An Xương Quân không thể cùng Giang Ninh Xương Quân là địch, nhưng nếu là tiêu diệt Sơn Phỉ, Lâm An Xương Quân liền có cớ để xuất binh. Tào Hải, Tiêu Xuân Lộc, những người đã từng dính Giản ra máu, nàng một cái cũng không nghĩ buông tha. Ngày 20 tháng 9 là thọ lễ của lão thái thái, Tào gia hưng sư động chúng, mở tiệc suốt tận 3 ngày. Minh Thư sắp xếp cho Tiêu Xuân Lộc và đám thủ hạ giả trang thành đầu bếp trà trộn vào Tào gia.
Ngày 18 tháng 9, Tào Hải sẽ bắt đầu từ Giang Ninh chạy về Lâm An. Theo lộ trình sẽ mất khoảng 2 ngày, hắn mới có thể đuổi về tới. Vậy thì bọn họ sẽ ra tay vào rạng sáng ngày 17 tháng 9. Lục Thẳng đi gặp Lâm An Xương Quân chỉ huy sứ Lưu Trí, hắn đã đáp ứng sẽ xuất binh diệt phỉ. Tào Hải nuôi tư binh, tự đúc binh khí, chắc hẳn sẽ có lò đúc quân khí, chẳng phái người tới Giang Ninh tra xét. Năm ngoái, Tào Hải từng gấp rút gom tiền, lấy của hồi môn của thê tử, chứng tỏ hắn gặp vài chuyện gì rất khó giải quyết. Thời gian đó, Sơn Tây từng lộ ra có người tham ô quân lương. Thánh nhân phái ngự sử tới điều tra kết án. Có khả năng Tào Hải đã tham ô quân lương nhưng lại không thể bổ khuyết thiếu hụt. Sợ bị ngự sử vạch trần, hắn liền nghĩ cách cướp của Giản Gia. Giản Gia tổng cộng có hơn 8 vạn hiện bạc, chắc là bị hắn lấy bù vào phần thiếu. Ngoài ra, Giản Gia giá trị lớn nhất là đám ngọc thạch đồ cổ. Tào Hải sẽ không dám bán ra ngoài, dễ rước lấy hiểm nghi. Số tài sản này chắc chắn hiện đang giấu ở Tào Gia. Lục Thẳng phụ trách điều tra quân khí, quân lương ở Giang Ninh. Minh Thư sẽ tìm cách chặn đường Tào Hải. Minh Thư quan sát dinh thự Tào Gia, không nơi nào không tinh xảo kiều quý. Dù cho lương của chỉ huy sứ không thấp, nhưng nếu tính cả phần thuộc hạ đút lót, cũng không thể trong thời gian ngắn có được cơ ngơi như vậy. Từ khi sinh ra đến giờ, Tào Hải là người giả tạo nhất mà nàng từng biết. Bên ngoài thì giả vờ tục tằng đôn hậu, chưa từng mang quý trọng đồ vật. Khi còn ở Biện Kinh, hắn cũng chỉ có sở thích uống rượu, luôn luôn khiêm tốn trước mặt Ngụy Trác. Nếu Minh Thư chết ở chùa Vân Hoa, quan phủ sẽ kết án do sơn phỉ. Cao Sĩ Tân sẽ thăng chức Giang Ninh chi phủ, Tào Hải có tiền nuôi quân, quan văn quan võ cấu kết tranh quyền đoạt thế, chiêu binh mãi mã, sau đó có lẽ sinh ra dị tâm mà tạo phản. Minh Thư đứng ở cửa phòng thiền, ngơ ngác nhìn trên bàn thờ Phật, pho tượng Phỉ Thúy Quan Âm, hai mắt đỏ ngầu. Đó là mẫu thân di vật, mẫu thân tin Phật, cha tự mình đi tìm sư phó, từng đao khắc ra, tới tặng cho mẫu thân nàng. Lúc nhìn tới Phỉ Thúy Quan Âm, Minh Thư chỉ muốn giết sạch cả nhà bọn họ. Minh Thư lấy rượu tiêu sầu, nàng sợ mình không kiềm chế được, thân nhân đã chết, chỉ còn lại huyết hải thâm thù. Lục Thẳng trở về nhìn thấy nàng gần như hỏng mắt, chàng tiến tới ôm lấy nàng. Chàng cảm thấy vô lực, cô nương mà chàng giữ trong lòng bàn tay để sủng ái, lại trải qua hết tất cả đắng cay. Ngày 16 tháng 9, Tào Hải nhận được mật báo, tự dẫn quân về bao vây, diệt trừ Tiêu Xuân Lộc và Minh Thư. Hắn lệnh cho Trần Vĩnh phái người mai phục trong Độ Quạ Lâm, sau đó chạy về Lâm An. Minh Thư hạ thuốc mê, bắt trói người của Tào Gia, sau đó chờ họ tỉnh lại, vạch trần tội lỗi của Tào Hải, ép họ quỳ gối, vái lại tượng Phỉ Thúy Quan Âm, vái lại mẫu thân, vái lại cho 37 vong linh nhà họ Giản. Thuộc hạ của Tiêu Xuân Lộc, Chiêm Nghĩa được giao nhiệm vụ tìm kiếm và vận chuyển Giản Gia gia sản, nhưng chưa kịp hành động thì bị quân của Tào Hải tiêu diệt. Minh Thư bị Chiêm Nghĩa bắt làm con tin. Chiêm Nghĩa lấy 3 vạn lượng hoàng kim làm mồi, ép Tào Hải buông tha hắn. Hắn bắt giữ Minh Thư, chạy trốn vào Độ Quạ Lâm. Vì sợ Minh Thư lâm vào hiểm cảnh, Lục Thẳng liền giấu nàng giả trang thành Chiêm Nghĩa đi theo bảo vệ nàng. Tào Hải đã đuổi tới, trời đã sáng, khi nhìn thấy kẻ đang ôm Minh Thư là Lục Thẳng, hắn biết mình đã trúng kế. Đúng vậy, tất cả là kế hoạch của nàng. Kể từ khi nàng chọn lựa quay đầu về Lục Thẳng, nàng đã thay đổi kế hoạch. 3 vạn lượng hoàng kim là giả, cấu kết Tiêu Xuân Lộc là giả. Nàng lợi dụng Tiêu Xuân Lộc tìm hiểu Tào Gia, tìm được tang vật và đám ngọc thạch đồ cổ của Giản Gia, bức Tào Gia khấu đầu nhận tội. Người báo tin cho Tào Hải cũng là người của Lục Thẳng. 3 vạn lượng hoàng kim khiến Tào Hải thèm muốn, nhưng hắn lại chỉ có quyền điều binh trong địa phận Giang Ninh. Không còn cách nào khác, hắn chỉ có thể vận dụng tư binh, âm thầm tới Lâm An, xuất động tư binh đối phó Tiêu Xuân Lộc. Mục đích của nàng là dụ hắn xuất động tư binh. Chỉ có như vậy, người Lục Thẳng phải tới Giang Ninh mới có thể tra được nơi hắn ẩn nấp doanh trại nuôi binh. Nàng cũng có thể mượn danh diệt phỉ, mời Lâm An Xương Quân ra mặt, tiêu diệt Tiêu Xuân Lộc cùng Tào Hải tư binh. Tác dụng của nàng chính là lấy thân làm nhị, dẫn hắn đến Độ Quạ Lâm, làm hắn cùng tư binh hội hợp chứng thực tội danh của hắn. Âm mưu tạo phản, Tào Gia không thể chết già. Hắn luôn nghĩ mình là người thắng, lại không biết từ lâu đã bước chân vào bẫy của Minh Thư. Bên ngoài Độ Quạ Lâm đã sớm mai phục Lâm An Xương binh, chờ hắn lộ mặt. Trần Vĩnh thoát khỏi tay Lâm An Xương quân, tới báo tin cho Tào Hải. Hắn nhân cơ hội bắt lấy Minh Thư. Trong lúc chạy trốn, Minh Thư bị hắn đâm đến choáng váng. Lúc nàng tỉnh lại, nhìn thấy Lục Thẳng bị Tào Hải dùng roi xiết cổ. Khi cận kề với cái chết, chàng vẫn cố chấp quay đầu nhìn Minh Thư lần cuối. Minh Thư cầm dao, mạnh mẽ chém một nhát, nàng đã giết Tào Hải.
Người của bọn họ ở Giang Ninh đã tìm thấy nơi ẩn giấu doanh trại tư binh và lò đúc quân khí. Ngụy Trác đã dâng tấu vạch tội Tào Hải, thỉnh chỉ điều cấm quân chạy tới Giang Ninh trấn áp thu phục Tư quân. Lục Thẳng lấy lý do Tào gia gặp nạn mà báo quan phủ tới nơi tìm được đám ngọc thạch đồ cổ đưa về quan nha, hiện giờ toàn bộ để trở thành chứng cứ. Lục Thẳng nắm lấy tay nàng, Minh Thư thuận thế dựa vào vai chàng, hơi ngửa đầu hôn nhẹ lên vết thương trên cổ chàng, không cho chàng nói chuyện ảnh hưởng tới vết thương. Lục Thẳng ánh mắt trở nên thâm thúy, không cho chàng nói chuyện, vậy thì chàng sẽ làm cái khác. Lại một năm nữa trôi qua, Giang Ninh giản ra án được chiêu cáo thiên hạ, trấn kinh triều dã. Tào gia nam tử bị bỏ tù, nữ quyến thì bị giam cầm trong phủ, tất cả những phần tử liên quan bị áp tải hồi kinh. Ngoài diệt môn giản ra, cấm quân còn tra được Tào Hải cùng Cao Sĩ Tân, tham mô quân lương, tư đúc binh khí, tư thông ngoại tộc, mua bán quân nhu. Minh Thư cũng bị áp tải hồi kinh, tam đường hội thẩm, giản ra diệt môn thảm án, cuối cùng cũng có hồi kết. Thánh nhân hạ chỉ, Tào Cao hai họ, Chu Di tam tộc, tất cả tài sản được tìm thấy ở Tào phủ được trả lại cho giản gia. Minh Thư được phán vô tội vì có công truy nã Tào Hải, được thánh nhân khen thưởng. Lục Thẳng thân là kinh quan, trong lúc bị cách chức điều tra lại tự ý rời kinh. Thánh nhân hàng chỉ, phái chàng tới Trương Dương huyện, đảm nhiệm vị trí tri huyện trong thời hạn 3 năm. Minh Thư lẳng lặng nhìn chàng. Bọn họ quen biết 10 năm, từ khi tóc còn để tròm tới bây giờ. Nàng đã từng thích chàng, cũng đã từng vứt bỏ chàng. Thâm thù đã báo, nàng cũng nên hồi Giang Ninh để tế bái phụ thân. Nàng tới Tống phủ, tạm biệt Hứa thị, cảm ơn Thanh Triều vì đã yêu thích nàng, chúc hắn sớm tìm được người chân chính yêu quý. Tình cảm của hắn đáng giá được trân trọng, mà nàng chỉ là rung động nhất thời thuở niên thiếu. Bởi vì Lục Thẳng và Minh Thư qua năm đều phải rời kinh, hôn sự của Ngụy Trác và Tằng Thị phải gấp rút khởi hành. Hôn lễ tuy giản dị, không phô trương náo nhiệt nhưng cũng đầy đủ lễ nghĩa. Tam thư lục lễ, tất cả đều là chính thất nương tử lễ chế. Thành hôn ngày đó, Lục Văn Hãn tặng quà cưới chúc hai người tân hôn hạnh phúc. Hắn lôi kéo Lục Thẳng uống rượu cho đến khi say đến bất tỉnh nhân sự. Thiếu niên đã già, Bạch Nguyệt Quang trong lòng hắn đã về tay kẻ khác. Sau hôn lễ, Lục Thẳng cùng Minh Thư lên đường hồi Giang Ninh. Nàng trở về giản gia, chuẩn bị đại tang, tế bái 37 vong linh đã khuất. Sau tang lễ, Minh Thư chọn một nơi phong thủy bảo địa, một lần nữa an táng thân nhân. Lục Thẳng quỳ gối bên người nàng, dập đầu vái lạy, rồi ôm lấy Minh Thư để nàng được khóc một lần thống khoái. Tang sự qua đi, Minh Thư tập hợp tất cả tiểu nhị trưởng quầy, quản lý các cửa hàng của giản gia. Nàng mở phòng nhị sự, chuẩn bị mở cửa kinh doanh, tái hiện lại thời kỳ huy hoàng của giản gia. Minh Thư tiễn Lục Thẳng lên đường đi Trương Dương nhậm chức. Sau 1 năm, giản gia đã khôi phục 8 phần nguyên khí. Minh Thư là người rất có dã tâm, lấy Mãn Đường Huy làm nhị, duỗi tay tới kinh thành. Trương Dương vốn khổ hàn, người nghèo nhiều, ăn không được cơm liền vào rừng làm cướp. Đối triều đình lòng mang oán hận, nhiều cuộc khởi nghĩa đã được khởi xướng. Triều đình đã nhiều lần phái binh trấn áp, nhưng Trương Dương vẫn loạn lạc khắp nơi. Lục Thẳng tới trưng binh, đàn áp giặc cỏ, bảo vệ bá tánh, trùng kiến đê điều thủy lợi, khuyến khích bá tánh canh tác trồng lương thực. Hơn 1 năm trôi qua, Trương Dương thái bình hơn trước rất nhiều. Lục Thẳng chiến tích truyền vào Biện Kinh, được thánh nhân khen ngợi. Không nghĩ tới, Trương Dương lại bất ngờ gặp thiên tai, mấy tháng trời hạn hán, không có lương thực, bá tánh gặp phải nạn đói. Nửa tháng trước, Lục Thẳng đã hạ lệnh khai trương cứu tế, nhưng số lượng cũng chỉ có hạn, chỉ miễn cưỡng chống đỡ hơn nửa tháng. Lương thực cạn kiệt, nha môn cũng không còn bạc để thu mua. Đói khổ lạnh lẽo, rất dễ sinh ra biến cố. Đông chết, đói chết, dịch bệnh lan tràn, lưu dân khắp nơi, trộm cướp hoành hành. Trong lúc chàng đang đau đầu tìm đối sách thì Minh Thư tới. Nàng mang theo bạc và lương thực tiếp tế. Nàng không tới để cứu người, nàng tới vì Lục Thẳng. Tiểu biệt thắng tân hôn, đã hơn 1 năm mới được gặp nàng. Nghe 2 tiếng ca ca, Lục Thẳng chỉ càng thêm mê muội. Ngụy Trác và Tằng Thị nhận nuôi 2 đứa trẻ, một nam một nữ, một nhà 4 người sống vui vẻ khoái hoạt tại kinh thành. Ngụy Trác hết mực yêu thương cưng chiều Tằng Thị, Lục Văn Hãn ở bên cạnh như hổ rình mồi. Thánh nhân đã sắc phong Tam hoàng tử làm chủ Đông cung, Thục quân cũng thuận lý thành chương trở thành thái tử phi. Lục Thẳng hồi kinh báo cáo công tác, bởi vì chiến tích xuất sắc được thăng quan tam cấp. 24 tuổi đã quan bái ngũ phẩm. Trương Dương khốn cùng mài giũa, Lục Thẳng càng trở nên ưu tú. Chàng vừa mới hồi kinh, liền dính phải nợ đào hoa.
Minh Thư trong lòng ghen ghét đến phát điên, nhưng ngoài mặt thì vẫn phải giữ hình tượng đại tiểu thư cao quý. Lục Thàng tự mình tới Hạ xính lễ đội ngũ đi theo hắn từ Kinh Thành, bôn ba đến tận Giang Ninh. Tam thư lục lễ, mọi thứ chu toàn. Minh Thư mặc hồng y bước tới, xinh đẹp kiều diễm, khóe môi mỉm cười, đầy hương vị liêu nhân. Lục Thàng nhìn nàng ngây ngốc, đã rất lâu rồi hắn mới nhìn thấy nàng. Đón dâu đội ngũ mênh mông cuồn cuộn từ Giang Ninh tới Biện Kinh. Binh thư của Hồi Môn đã sớm vận chuyển tới Kinh Thành. Của Hồi Môn phong phú khiến người xem líu lưỡi. Đây cũng là tâm nguyện của Giản lão gia, ông muốn nữ nhi phong cảnh đại gả, một chút ủy khuất đều không thể có, một chút khổ cũng không cần ăn. Cho nên hôn lễ này, Minh Thư cũng muốn thuận ý cha. Nàng muốn tất cả mọi người ở Giang Ninh và Biện Kinh biết Giản gia tiểu tiên nữ hôm nay xuất giá. Đêm động phòng hoa trúc, nến đỏ tình nùng, ánh trăng cũng phải thẹn thùng che lấp. Rất lâu sau đó, Lục Thàng mới buông tha cho nàng. Nhưng nàng vừa tỉnh lại, chàng lại tiếp tục trầm luân. Chàng lớn lên anh tuấn, thân thể cũng thực mê người. 3 năm thời gian, Tống Thanh Chiểu sớm đã thành hôn. Văn An Thục Quân đều có mỗi người hạnh phúc. Ngay cả Ứng Tầm cũng chuẩn bị kết hôn. Tất cả đều như một giấc mộng đẹp, người có tình rồi sẽ trở về bên nhau.